Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bò nướng nha. Bánh bò nướng với cơm gụ, đúng cái hương vị truyền thống luôn. Và mình nướng lên nó rất là thơm mùi nước cốt dừa luôn. Đặc biệt bánh rất là nhiều rễ tre. Mình làm theo công thức truyền thống. Bánh cho ra có cái độ mềm, mình ăn qua ngày hôm sau vẫn ngon luôn. Thì mời các bạn xem video nha, cũng như là đăng ký kênh nhận những video mới nhất mỗi ngày. Trước hết thì mình chuẩn bị cơm gụ. Mình dùng đây là 100g, cả nước và cái luôn. Thì các bạn mua ở trong chợ nha. Tiếp theo thì mình dùng đây là 200g bột gạo. Muốn có rễ tre nhiều thì mình dùng cái loại bột gạo hạt nè. Còn không có thì các bạn dùng loại mịn. 100ml nước ấm. Ấm nhẹ nhẹ thôi ha, mình có thể uống được. Pha bột các bạn sẽ cho hết bột gạo vô. Mình lừa mỗi một chén là 150g. Cơm gụ 100g thì tương đương là 10 muỗng canh. Cho hết vô trong bột rồi mình sẽ nhồi đều. Nhồi sơ ha, cho cơm gụ nó hòa tan với bột trước. Rồi mình sẽ cho từ từ nước ấm vô. Nước ấm sẽ giúp cho bột nó nhanh dậy. Và mình nhồi nó cũng rút được thời gian bột nó dậy hơn á. Cho vô từ từ để mình nhồi. Bóp bột cho thật là đều với nước. Thì cái bột này nó sẽ có cái dạng hơi đặc, chứ không có lỏng. Các bạn cho hết 100ml nước, mình cho hết vô luôn. Rồi mình sẽ nhồi nha. Mình nhồi cho cái khối bột nó dẻo lại và nó không có bị khô, cũng như là không có quá nhão. Các bạn sẽ nhồi thật là đều. Và mình nhồi liên tục trong vòng 15 phút. Nếu như các bạn làm nhiều hơn thì có thể tăng cái thời gian nhồi lên là nửa tiếng. Nhồi càng kỹ thì cái bánh của mình nó có nhiều rễ tre và bột nó nhanh nổi bong bóng. Cái khâu bánh truyền thống thì quan trọng nhất chính là cái lúc mà mình nhồi bột. Và mình nhồi đến khi nào mà mình thấy dòng chảy của bột nó loãng và trong bột nó có xuất hiện nhiều bong bóng bọt thì bột nó mới đạt. Và mình không thấy dính tay nữa. Bột nó tróc lóc nó không còn dính tay. Những bong bóng bọt xuất hiện nhiều là bột của mình nó có hiện tượng nổi. Rồi bây giờ mình sẽ đậy bột lại. Các bạn sẽ phủ kín. Thì bột này mình sẽ ủ. Mình ủ trong vòng 4 tiếng cho đến 5 tiếng đồng hồ, tùy theo nhiệt độ nóng hay là lạnh. Ủ xong thì mình chuẩn bị 100g đường, 200ml nước cốt dừa ép. Mình sẽ cho đường vô. Phần đường này có thể từ 100 cho đến 150g, tùy theo các bạn thích ngọt nhiều hay ngọt ít. Nước cốt dừa thì mình ép ra đó, nó sẽ béo ngon hơn. Tí xíu muối. Bắt lên bếp các bạn sẽ nấu với lửa nhỏ, mình khuấy liên tục. Khuấy đến khi nào mà đường nó tan là được, không cần sôi. Rồi bây giờ đường nó tan thì mình tắt bếp, mình nhắc xuống. Bột mà các bạn kiểm tra thấy nó xuất hiện nhiều bong bóng vậy nè. Và bột nó nổi lên gấp đôi hồi nãy. Sau khi mà mình ủ 4 tiếng đồng hồ á. Tại vì làm cơm gụ thì mất thời gian nhiều hơn các bạn làm bằng men. Nhưng mà cơm gụ nó có cái mùi rất là ngon luôn. Và khi mình ủ lâu nó không có bị chua bột. Nước cốt dừa các bạn sờ tay vào thấy nó chỉ hơi ấm nhẹ nhẹ thôi là mình mới cho vô. Nếu như còn nóng quá cho vô là nó bị chết cái men cơm rượu, thì bột nó sẽ không nổi nữa. Và vừa cho thì mình vừa khuấy đều. Khuấy để cho bột nó tan đều. Sau khi mình thấy bột nó tan đều hết rồi nè, rồi mình hãy cho hết tiếp nước cốt dừa và đường vô. Tại vì cái bước thứ hai này các bạn không cần phải nhồi nữa, cho nên mình khuấy thật là đều tay để cho bột nó tan đều, nó hòa cùng với nước cốt dừa. Rồi mình sẽ rây lại nha, để bảo đảm cái phần bột nó mịn. Những cái lợn cợn mình bỏ đi. Rồi phủ lại, các bạn sẽ đậy. Mình đậy kín, mình sẽ ủ tiếp. Mình ủ thêm 1 tiếng nữa.
bột bắt đầu nó xuất hiện nhiều bong bóng và nó nổi hơn rất gấp đôi hồi nãy luôn á. Bây giờ vậy là bột nó đạt rồi. Mình sẽ khuấy đều lên. Nếu mà các bạn ủ mà chưa thấy xuất hiện bong bóng á, là mình ủ tiếp nha. Mình sẽ quét một lớp dầu vô trong chảo. Với cái phần bột này mình sẽ chia ra làm 2 ổ bánh. Chảo của mình 18 cm. Chia ra 2 bánh thì mình nướng nó nhanh. Các bạn nhớ để lửa nhỏ, mình đậy nắp lại để giữ hơi. Mình thấy bắt đầu nó sủi tăm lên rồi nè. Và trong lúc nướng các bạn nhớ xoay cái chảo nha. Tại nướng bếp ga cho nên lửa nó chỉ ở một chỗ thôi à. Mình phải xoay vòng vòng để cho nó vàng đều. Mình sẽ kiểm tra bánh. Mình thấy cái viền nó cũng hơi vàng lên rồi đó. Trong lúc nướng các bạn nhớ kiểm tra không thôi nó bị cháy. Wow, rất là vàng ngon luôn. Các bạn nhìn thấy cái xung quanh nó vàng, ở giữa nó vàng ngon. Bây giờ mình sẽ trở bề bánh lại. Ngon quá nè. Đậy nắp lại, mình sẽ nướng tiếp. Sau khi mà cái mặt ở dưới nó vàng đều lên, đậy nắp lại thì các bạn nướng thêm 5 phút nữa là được à. Bánh này mình nướng 20 phút. Bây giờ mình lấy bánh ra. Còn cái phần bột còn lại mình sẽ cho tiếp một ổ bánh thứ hai, cho lên nướng luôn. Các bạn cũng đậy nắp lại ha. Và mình cũng để lửa nhỏ. Mình cũng xoay chảo đều để nướng cho nó vàng ngon. Rồi bây giờ mình sẽ cắt cái ổ bánh này ra trước để thưởng thức nha. Bánh các bạn thấy nó có nhiều lỗ khí nè. Những cái lỗ khí này chính là rễ tre. Cái ổ mà nó mỏng mỏng vậy nè, ăn nó ngon hơn. Các bạn đừng có làm dày quá. Dày quá cái bánh nó khó chín. Wow, rất là nhiều rễ tre nè các bạn. Từ trên xuống dưới luôn, rễ tre đặc ngạt cái bánh luôn. Và xung quanh bánh nở bung đều chứ không có bị chai. Mềm, dẻo. Đây, rất là dẻo luôn. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Rồi cái ổ bánh thứ hai mình đã nướng xong rồi nè. Rất là nhiều rễ tre. Xung quanh thì nó nở mềm. Đối với bánh bò nướng thì các bạn ăn nóng nó sẽ ngon hơn là ăn nguội. Nó khác với bánh bò hấp. Bánh bò hấp thì mình ăn nguội nó sẽ ngon hơn. Và bánh bò nướng cơm rượu nó sẽ có được cái mùi hương rất là thơm. Cái mùi rất là đặc biệt của bánh bò truyền thống luôn. Đây các bạn thấy cái bánh không? Nó có cái độ mềm dai ha. Bên trong á, thì cái bột nó trong. Bánh mà nó phải mềm mềm thì nó mới ngon. Nếu mà các bạn làm bánh bị cứng á, là nó để qua ngày không được. Nó sẽ bị chai bánh. Béo nước cốt dừa nè. Thơm quá trời luôn. Cái độ ngọt cũng dừa, không có quá ngọt ha. Mình dùng có 100g đường à. Nếu các bạn thích ngọt hơn có thể tăng lên. Và đến đây thì mình xin kết thúc video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi ủng hộ kênh của mình. Vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mới nhất miễn phí mỗi ngày nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.